Xin chào YouTube, lâu rồi tôi không làm một vlog nữa. Nhưng vài tháng trước, tôi có chuyến đi đầu tiên ở Việt Nam. Tôi đã cảm thấy vui mừng lắm khi điều đó và tò mò cho tôi biết về là mức tiếng Việt của tôi. Nói tiếng Việt ở Việt Nam, với người Việt Nam, hay lắm. Gần đây, tôi khá lười làm vlog về video tôi đã ghi trong khi ở đó. Nhưng tôi sẽ bắt đầu bây giờ. Đây là video đầu tiên về chuyến đi đến Việt Nam. Kỳ nghỉ của tôi bắt đầu ở Sài Gòn. Tôi chỉ có thể dành 3 ngày ở đây. Tuy nhiên nó rất vui. Tôi có cơ hội để hiểu sống ở một thành phố lớn ở Việt Nam như Sài Gòn như thế nào. Nó rất bận rộn, nhộn nhịp và đông, nhưng vui lắm. Trong đêm đầu tiên, chúng tôi đã đến gặp gia sư của tôi. Chúng tôi có dịp đi xem những nơi nổi tiếng và quan trọng quanh Sài Gòn như nhà thờ Đức, Bà Sài Gòn, Bửu Điên Trung Tâm và một số nơi mua sắm xung quanh quần đó. Tôi thích việc Việt Nam đã giữ nhiều kiến trúc từ nước Pháp, mặc dù nó không phải là thời điểm tốt cho người Việt Nam. Kiến trúc này rất đẹp và một nhắc nhở cho tất cả người trong lịch sử của họ. Chúng tôi cũng có cơ hội đi xem Hồ Quản Dưa vào trung tâm thành phố. Nó là nơi hấp dẫn, rất sống động với những người tận hưởng về đêm. Điểm nổi bật trong chuyến đi của chúng tôi là gặp bạn của tôi. Khỏe không? Nice to meet you too. Đi đâu? Tôi may mắn rằng tôi có một bạn nhiều anh ấy. Chúng tôi đã làm bàn bằng các học tiếng Anh, tiếng Việt với nhau. Em ấy sống ở Sài Gòn và em ấy duyên dáng lắm và cho chúng tôi đi xung quanh thành phố Sài Gòn. Đi đâu? Tôi đã ăn một bát phở đầu tiên ở Việt Nam vào ngày thứ hai. Rất giống phở ở Canada, không có sự khác biệt lắm. Chúng tôi đã đi mua sắm và làm một chuyến đi quanh Nam bằng taxi. Đôi khi xe taxi và lái xe ở Việt Nam là quốc phiếu liếu. Khu chỗ lớn rất thú vị và tôi có thể nhìn phần lớn khu vực dường nhiều dòng miền Nam Trung Quốc hơn Việt Nam. Bạn của tôi đã đưa chúng tôi đi đến một ngôi chùa cố trong quận 5. Các bức tường và cái cốt được làm lại với châm khác và trang vẻ đẹp. Chúng tôi đã nhìn thấy khá nhiều chùa và đền khắp nơi ở Việt Nam. To, nhỏ, có tầm quan trọng và vẻ đẹp khác nhau. Chúng tôi cũng dành nhiều thời gian ở bảo tàng. Sài Gòn có bảo tàng lịch sử thành phố Hồ Chí Minh, dinh độc lập và bảo tàng quân sự ở Hồ Chí Minh. Lịch sử của Việt Nam hay lắm và có nhiều trận đánh. Tôi chưa biết người Việt Nam phải bảo vệ đất nước của họ rất kiên cường.
Tôi có thể trải nghiệm những gì ở Việt Nam và có hồi tưởng về phần còn lại chuyến đi sẽ được dựa trên thời gian của tôi ở Sài Gòn. Đi ăn gì đó và uống ở cà phê vào ban đêm, đi bộ nhiều và thưởng thức thành phố càng ngày. Tôi phải nói rằng tôi rất thích cuộc sống ban đêm ở Việt Nam. Buổi đêm có nhiều thú vị. Thành phố Hồ Chí Minh là nơi tuyệt vời để tôi bắt đầu kỳ nghỉ ở Việt Nam. Và tôi hy vọng có thể trở lại vào một ngày nào đó.